Alright. Hôm nay chúng ta sẽ sửa bài viết của một bạn học 1 mình, đó chính là bạn bạn Trâm á. Và bạn làm cái cuốn cam 18 test 1, writing test 1 và 2, test 1 và 2. Okay, so today we're gonna correct the writing test for one of my one-on-one students, Miss Trâm, and she did test 1 and 2 of Cambridge 18 test 1. The graph below shows the graph below gives information about the percentage of a population in 4 Asian countries living in cities from 1970 to 2020 with predictions for 2030 and 2040. So of course you have to use past simple for describing something in the past, and then future tenses or any ways to talk about the future to predict things that will happen in 2030 and 2040, you know. Cái bài này nó hơi bị phức tạp tại vì mình phải dùng thì quá khứ đơn để mà nói về những điều đó đã xảy ra trong quá khứ, và mình phải dùng những cái dạng mà nói về tương lai nè, hoặc là thì tương lai đơn để mà nói về những cái dự đoán về năm 2030 và 2040 nha các bạn. Và cái biểu đồ này nó nói về cái gì? Về tỷ lệ phần trăm của dân số sống trong thành thị, trong những thành phố. This is percentage of populations. So we have the Philippines. The Philippines nha các bạn. The Philippines is one. Malaysia is this one. Thailand is this one. And Indonesia. Okay. So it's worth noting that the time actually stop here. Cái thời gian nó ngừng ở đây nè, là thời gian thực tại 2023 này. This is 2023. So we are here. So to predict 2023, you have to predict 2030 and 2040. Mình phải predict hai cái khúc này, 2030, 2040 thôi. And whatever on the left is basically the past. Tất cả những cái gì trong quá khứ là nằm bên trái này, còn bên phải của cái mốc 2020, 2023 này là tương lai hết. Alright, let's see how Miss Trâm did it. In Asia, right? Okay. The statistical time frame starts from along with projection for the next 2 decades also. Chính xác mấy cái 2030, 2040 nó đã xảy ra đâu, cho nên nó chỉ là dự đoán thôi. 2030 and 2040 is only prediction, so this one has not happened yet. Correct. Along with projections for the next 2 decades also. Đúng rồi, cho nên cùng với những cái sự dự đoán trong vòng 2 thập kỷ tiếp theo. Good. Perspective. Nhưng mà cái này hoàn toàn có thể nói là từ 1970 đến 2040 cũng được mà. Yep. Hoàn toàn nói như vậy được. Nhưng mà em viết như vậy cũng rất tốt về cái logic. If you write like this, it's actually correct in terms of logic. Or you can just say simply 1970 to 2040, you know. Looking from an overall perspective, it's readily apparent that there was a rise in the urban population percentage in all 4 countries. Có một sự gia tăng về tỷ lệ phần trăm của dân số trong thành thị. Đúng rồi, chữ urban là chính xác á. Correct. In all 4 countries from to the present day, and this trend is expected. Chính xác luôn. Cái này là cách nói rất tốt để mà nói về tương lai này. This is a very good way to talk about the future. This trend is expected to continue. Xu hướng này được mong đợi để tiếp diễn until 2040. Yes.
The highest and the lowest percentage of urban residents. Của những cư dân thành thị, đúng rồi. Who belong to Malaysia. And wait, what this one? Highest is basically Malaysia and the lowest is Thailand, isn't it? Respectively. Chỗ này phải có phẩy xong rồi mới cắt ra xong rồi respectively nha. Remember that you need a comma here. Alright. In the first 2 decades, both the Philippines and Malaysia had the same pattern of growth. Có cùng cái phương cách sinh trưởng hả? Has the same pattern of growth. Đúng rồi, có cùng cái phương cách sinh trưởng, đúng rồi, tại vì nó cái cách mình đi lên nó có y chang nhau rồi. The way they go up and down is similar. So the Philippines like this one, and Malaysia is well, it's weird when you say they have the same pattern of growth, because Philippines, okay, they go up, but then they don't increase that fast, and then they drop down, while Malaysia, it doesn't drop down, you know. Em nói là first 2 decades. The first 2 decades. I see. The first 2 decades, I see. They have the same pattern of growth. Thực sự cái phương cách sinh trưởng nó cũng giống nhau giữa tất cả 4 này thôi. Nhưng mà nó chỉ có cái gì? Đó là cái tỷ lệ phần trăm á, nó giống y chang nhau thôi, nó rất là gần nhau. Mà cái cách mà nó tăng lên hạ xuống á, nó lại cũng y chang nhau giữa 4 cái này mà. Like the way they go up and down is the same. It's almost the same in all these 4. But what I think more precisely, you should say that their percentages are very similar. So, had nearly the same percentages of growth. Nó mới đúng nha. Và gần như y chang thôi. Had the nearly same percentages of growth accompanied by nha, được theo sau bởi too close ties. Okay. Leapfrog giống như là nhảy cóc hả? No, to leapfrog, I'm not so sure if leapfrog is a verb that you can actually use in the situation. In transitive or transitive. Usually plus adverb or preposition. Leapfrog from, leapfrog. Nhảy cóc như là thường là nhảy rất là nhanh, vượt qua được người khác, hoặc là có thể là đốt cháy giai đoạn. But it doesn't say whether it's informal or not. But I think you can use it. Nó không nói rõ là informal hay không formal, tức là mình hoàn toàn sử dụng được nha. And we'll leapfrog the Philippines, vượt qua mặt Philippines luôn. For the millennium, what do you mean for the millennium? Từ cái thiên niên kỷ hả? What do you mean? The millennium là năm 2000 anh. Em đọc mấy bài thấy từ những năm 2000 thường người ta sẽ xài. Cẩn thận nha, cái văn phong báo chí không được ủng hộ trong IELTS thôi nha. Yeah. Remember that newspapers' ways of writing is not actually acceptable in IELTS writing, because sometimes it's not so clear.
But IELTS, they emphasize clarity, remember? IELTS nó sẽ nhấn mạnh vào cái chuyện là clarity, sự rõ ràng nha. Mà trong khi đó văn chương báo chí rất nhiều khi nó lấp liếm này nọ. Mặc dù nghe hay thiệt, nhưng mà nó có cái sự không rõ ràng của nó, cho nên phải cẩn thận. However, from the year 2000, đến một thời điểm trong quá khứ, phải dùng quá khứ hoàn thành nha. Từ một cái khoảng thời gian trong quá khứ đến một thời gian khác trong quá khứ cũng thì là mình phải dùng quá khứ hoàn thành ở đây. You have to use past perfect in here, okay? Because you talk about 1970 all the way to 2000, you know. And không có will nữa, cái này nó sẽ là rồi mà this one actually happened already, so and leapfrog, hai chữ g nha. It's actually double G because why do I know? Because here they say GG, you see? GG. Hai chữ g nè. Oh. And also look at this one. Look at all the here. Leapfrogged. You see? Double G. Hai chữ g nè. And leapfrogged the Philippines by the end of the period at 80%. While the nation were sharing the same rising population trends. Figure the Philippines from 1990 2010 slightly decline. Really? Slightly okay, slightly decline before growing again. Okay, good. Despite a lower percentage in the first year, Indonesia's figure is projected to quadruple. Tiên đoán được quadruple hả? Gấp 4 lần. Vượt qua mặt Thái Lan, đúng rồi, surpassing Thailand. Okay, this is Thailand. What I'm looking at is Indonesia here. Okay. And the Philippines to finish the period at roughly 60%. Okay. Người ta tương đoán rằng Thailand's proportion of urban citizens will grow by nearly 30%. Cẩn thận, grow by hay grow to nha. Nếu mà grow to tức là nó tăng đến đúng con số đó, còn grow by tăng một cái khoảng, tăng một khoảng đó. Thì đúng thiệt là bây giờ cái khúc này là 10 chấm cỡ 13, 14 như nè. Xong rồi nó lên đến bao nhiêu? Nó lên đến số khoảng gần 4 mấy á, tức là lên một khoảng đến 30, đúng rồi. It's actually from 13 to 40 something. It's actually nearly 30%. Exactly. Okay, but I think you will survive the test. I think you will survive the test. Don't worry. Be happy. Okay, so you have writing task 2 here. The most important aim of science. Đó, mấy cái bài mà nó có chữ most. Trời ơi, em nhức đầu luôn anh ơi. Mấy cái bài có chữ most này nè, cực kỳ khó để mà viết luôn á. The most important aim of science should be to improve people's life. Cái mục đích nhắm tới quan trọng nhất của khoa học là cải thiện đời sống con người. Nhưng mà làm sao chứng minh được nó quan trọng nhất? Nếu mà nói nó quan trọng không bình thường thì dễ lắm. Nhưng mà làm sao chứng minh được nó quan trọng nhất? Là mình phải viết làm sao để mà nó nêu bật cái sự quan trọng của nó hơn hẳn những cái lý do khác. Và nó phải rất là thuyết phục thì nó mới gọi là một quan trọng nhất được. You have to be able to prove that it's the most important aim. You have to find ways to convince people that is the most important aim. That is hard, you know.
And then, to what extent do you agree, disagree with the statement? Anh chị đồng tình hay không đồng tình với câu trên đây đến mức như thế nào? So, bài này là Lúc mà Trâm em làm viết sao? bài này thì em không biết, nói chung là em lúc nào em viết bài này em cũng ám ảnh trong đầu những câu nói của anh, khéo bị lạc đề, chỉ cần đổi một chữ thôi, khéo bị lạc đề. Chính xác luôn á, cho nên phải rất là cẩn thận. Nó chỉ thêm chữ most này Trời thôi là ơi, nó đổi cách tiếp cận rồi. Đó. thì em phân tích thì hai vế, thứ nhất là phải là the most important nè, thứ hai À, là cái khúc mà là should be improved, người ta lại là should be nha, chứ không phải là must hay là cái gì hết, mà should be. thì Nó dùng chỉ là modal một verb cái thôi, đừng đề đừng nghị. có dùng mấy cái modal verb mà nó mạnh Yeah. quá. Dạ, còn improve people life thì là Improve people's như bình life. thường. Nhưng mà cái cơ bản, cái mà dễ sai nhất là cái the most important. Trời ơi. He. The quality of people's life have been improved over a long period of time. Thanks to advanced various aspects. What? Nhờ vào tiến bộ ở nhiều khía cạnh của cái gì mới được chứ? Thì nói chung chung là Tiến bộ về nhiều khía cạnh của cái gì mới được chứ? Advanced to in various aspects of what? It's not very clear here. Em tính là various field, hoặc là xin em thôi aspect luôn, nhiều khía cạnh của Nhưng mà nhiều khía cạnh của cái cuộc gì sống. mới được chứ? Bởi vì nhiều khía cạnh cuộc sống nó nhiều khía cạnh mà, là science, economy, rồi là Nhưng mà nó phải rõ là khía society cạnh rồi. gì, nó phải rõ là khía cạnh gì. You have to make it clear. What kind of aspect? Various life aspects. In various aspects. Okay, one of these is... Okay, now you explain. Bây giờ mới giải thích nè. One of these is science. Mà trong đó đúng là dùng chữ whose là chính xác luôn á. Tại vì cái mục đích mà tối quan trọng nhất của nó tức là cái most crucial purpose này là của cái science, dùng cái chữ whose là chính xác luôn á. It's correct to use whose here because most crucial purpose here belong to science. Whose most crucial purpose is strongly believed to better human being. Đúng là động từ to better, very good. The verb to better. Primary purpose of research. Fantastical. Nó là fantastic thôi. Oh yeah. It's just fantastic phenomenon. By coincidence, some inventions were practically used. But arena to comprehend facts nonetheless. Tức là cái bài này là em không hoàn toàn đồng ý đúng không? Nó không đồng ý lắm đúng không? Em đồng ý, nhưng mà em chuyển cái gì như disagree lên trước, nhưng sau đó em mới phản lại. Right, you disagree first and then you you try to prove, right? Yeah. Ok, the original aim, nhưng mà cái mục đích nhắm tới đầu tiên là để hiểu những cái facts, những sự thật hiển nhiên. Nếu mà ghi như vậy tức là nó không phải là hoàn toàn là most important aim. If you write like this, you try to disprove that this is not the most important aim. Okay. If you say so. Or any other things
Rồi xong nó bị không rõ ràng nè. This is not clear or any other things. It's vague or not clear. Nó mơ hồ nè, hay bất kỳ thứ gì khác nè, mơ hồ chắc luôn. To understand mechanism theories. Bỏ luôn đi, tại vì nó làm mơ hồ mọi thứ. Which were previously mysterious puzzles. Sorry. Okay, however, society has experienced a huge change. Một sự thay đổi lớn that is no longer. That makes that the reason of. The main reason for nha. The main reason for scientific researches. Này là lý do chính cho nghiên cứu khoa học. Nghiên cứu khoa học nói chung thôi mà. It's just normal research, you know. Nghiên cứu khoa học nói chung thôi. Just like a general sense. Scientific research. Không còn là cái sự inquisition. There's no longer inquisition, but their usefulness and applicability. Mục đích chính của nghiên cứu khoa học bây giờ nó không còn là do tại vì tò mò nữa đâu. It's not because of curiosity, but their usefulness and applicability, mà bây giờ nó chuyển thành là khoa học nghiên cứu phải hữu ích và có tính ứng dụng, applicability. Tại vì mấy cái này đâu có rẻ. Nghiên cứu khoa học rất là mất tiền luôn đó, phải không đâu? Scientific researches require a lot of money, you know. It's not cheap. Up to now, so many mysteries are uncovered. So difficult to find something new. That requires a lot of time. A lot of không nên dùng trong văn nói. Trong văn viết, trong văn nói mới dùng a lot of nha. It is very spoken language. That require much time and money. Ngay cả time và money nó đều là không đếm được. Both time and money are uncountable, so you have to use much here, not many. Okay? Không đếm được. Cái chữ time và chữ money đâu đếm được đâu. Cho nên phải dùng chữ much ở đây cho nó nghe trịnh trọng hơn. That requires much time and money. Invention has no use for life eventually. It is absolutely always. Hence science should chiefly work on people's life. Đúng rồi. Cái câu kết này quan trọng là this is important sentence. An important sentence. Should chiefly work on people's life. Nó thuyết phục con người ta rằng là khoa học nên phần đông là làm việc, là vận hành, làm việc hay nghiên cứu về để giúp cho cuộc sống con người. People's life. Work on improving people's life, I think is better. But I think your writing is getting better. But how long did it took you to write this one, Miss Trâm? How long did it take you? Dạ buổi tối anh. So like let's say Dạ, 3 hours. Let's say 3 hours. Bởi vì cái dạng mà most important này là đấy. Yes.
Life improving has become one of the most, cải thiện cuộc sống become one of the most prevalent concerns. Đúng rồi, cái cách viết này nó càng ngày càng nó thuyết phục hơn này. I think your writing is getting more and more convincing now. Good. I think I taught you well. I think I taught you well, that's why. Em lúc viết lúc nào nó cũng những câu Không, nói có ảnh của anh hưởng nó á, cứ có ảnh hưởng chứ. Of course, good is a good influence. Prevalent concern. Những nhiều nỗ lực hả? Cái chữ nỗ lực thường nó sẽ không có đếm, người ta không đếm nó đâu. Normally the word effort is in a general sense and people wouldn't count it, so which attracts massive efforts, I think. Let's just say massive effort, okay? Nỗ lực to lớn nói chung thì nỗ lực nói chung thôi, không đếm được. Let's just say effort in general, okay? Would attract massive effort, mà nó hấp dẫn những cái sự nỗ lực to lớn, and enormous attention, và cái sự chú ý to cũng rất to từ những nhà khoa học. Ok, tại sao không nối hai này lại nhau luôn đi? Massive effort and attention, you know? Let's connect them together. It is a fact that human are put in the center. Sự thật hiển nhiên luôn á, rằng con người ta được đặt vào trung tâm của cái sự phát triển chung. Everything that people do is to give them a better life in return. Bất kỳ cái điều gì con người ta làm là để cho họ một cuộc sống tốt hơn. Therefore, science is advisable to, khoa học được khuyên là to mainly serve humans, phần đông là phục vụ con người là chính. Good. Nói chung các câu, cái cách viết nó thuyết phục hơn nhiều đó. You're getting more and more convincing. Good. For instance, plenty of pharmaceutical companies made significant investment in discovering novel medicines to treat diseases. Nó đúng là human diseases đi, tại vì nó là phục vụ đa số con người mà. Yeah. So it's to improve humans' life, yeah, people's life. So to treat human diseases mainly. Oh yeah. A standout case, một cái trường hợp mà nó ngoài lề hả? A standout case. Nó là pandemic chứ không phải endemic nha. Endemic là khi nào mà nó nằm trong cái vùng đó thôi, nó không lan ra. Còn pandemic nó lan khắp toàn cầu luôn. Endemic is when it stay in one place and doesn't spread, but now it's actually a pandemic, you know. Because cái chữ pan là nó lan rộng, hoặc là nó con cái gì cũng chơi. Ví dụ pansexual, you know. Yeah. Pandemic là nó lan rộng, nó lây khắp luôn. Yeah. In which a myriad of scientists were dedicated to inventing vaccine. Đúng nghĩa là họ không phải là phát minh ra vaccine mà phải gọi là tìm ra vaccine này, đúng không? Tại vì cái chữ vaccine, cái vaccine nó được phát minh bởi ông Jenny từ ngày xưa rồi. Jenner ở ngày xưa rồi. I don't think we invent vaccine, but actually dedicated to produce vaccine for virus prevention. Ủa, nhưng mà tại sao là standout case? Why is it a standout case? Why is it a standout case? Tại why is it an exception? Tại sao cái trường hợp này là một ngoại lệ? Tại sao? Ủa, standout không phải là nổi bật hả anh? Look at this one. Em nhớ hồi đó học là outstanding thì chắc là stand out. Oh yeah, You don't want to stand out. Tức là cái người bạn không có muốn nổi bật ra mà giống như kiểu là khác người hả?
Okay, but this stand out means the best example of something. Xuất sắc nhất. Okay, if you understand that way, the stand out example case. Alright, good. Okay. Okay, good enough. To recapitulate, then tóm lại. So these aforementioned reasons, people can derive a huge number of benefits. Con người ta có thể có nguồn gốc, có thể lấy được cái derive rất là nhiều cái lợi ích. Along with scientific progress in healthcare, working, nó là work thôi. In healthcare work and daily life. Therefore, it's crucial for science to help people live better. Vì thế, tối quan trọng để cho khoa học để giúp con người ta sống tốt hơn. Because human resources, bởi vì tài nguyên thi con người, are an important part of the world's development, là một phần quan trọng của sự phát triển của cả thế giới. Okay. Okay, so you disagree a lot more than you so you agree a lot more than you disagree. Okay, good enough. Nói chung không bị lạc đề, tốt. Có suy nghĩ nhiều, good. Good. So this one will be for tomorrow then. We'll do this one tomorrow. Any question? No. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.